Trước tiên khi em nói cho em gửi lời chào đến mẹ anh Hội, đến những hai người thành viên của cô ấy là anh Hội và Jessica, tất cả mọi người ở đây, anh Hoàng, anh chị Loan, Emmy, and First of all, I'd like to say hello to Hoy's mom and both of us and Huang and Anne and everyone. Giống như là cái câu này anh Hội nói với em chia sẻ thì cái điều mà em ấn tượng nhất trong cái năm 13 vừa rồi là em đã biết tới Voi hồi trước rồi, trước khi em đi qua học cái khóa vừa rồi, nhưng mà sau khi cái đợt vừa rồi qua học thì em mới biết rõ hơn nhiều cái và em học hỏi được rất là nhiều trong cái chuyện đó. Và sau khi đương nhiên trước khi em qua học đấy thì em cũng có những cái công việc và những cái hoạt động riêng của mình, nhưng chắc chắn một điều là khi em qua đây học về thì tất cả những cái điều ở trong đầu em nó được mở mang ra nhiều và em có một cái định hướng rõ ràng để em làm việc và dấn thân. Và cái điều để lại ấn tượng nhất của em trong cái đợt vừa học trước đó là trước khi em đi qua đây thì em chỉ nghĩ tới đất nước Philippines và em cảm mến đất nước này giống như là một đất nước nó đồng tôn giáo với em là công giáo, nhưng mà khi em qua đây em học và em tiếp xúc nhiều cái đi ra ngoài thì em về em thấy là nếu như đất nước Việt Nam mình nó có một cái chút gì đó mà được tự do chứ đất nước Philippines thì mình sẽ được phát triển rất là nhiều. Và giống như là trong cái đợt vừa rồi đi học về thì bị an ninh nó dừng lại thì cái điều mà em nói nhiều với an ninh nhất là em nói tôi chưa khoa không nói tới cái chuyện đất nước nào giàu hơn hay đất nước nào nghèo hơn, nhưng cái điều tôi dám chắc chắn một điều rằng là cái sự tự do của người dân Philippines nó hơn gấp 10 lần người dân Việt Nam. Và cái điều tôi đã đi muốn làm á là tôi muốn làm sao tôi không có phải đi lật đổ các anh, nhưng tôi muốn là người dân chúng tôi được cái quyền tự do như người dân Việt Nam và cộng tác vào cái vấn đề phát triển đất nước. Okay, well, you know, the one thing that I found most impressive during the year was that I've learned about voice and I've known about voice for a while before I came to the Philippines for the short-term training, but it wasn't until I came here and I learned about civil society that I really was impressed with voice work as well as the work that I learned, because it means that I was able to find a mission for myself to be able to put that into practice and see the direction that I want to head to. But also there's another thing that I was very impressed was, you know, upon my return I was detained at the airport, and I kept telling the guys that interrogated me that not mentioning yet whether the Philippines and Vietnam, which country is richer, know that. What I do know for a fact is that Filipinos are much more free than Vietnam, 10 times more than Vietnamese. And so what I do hope is that I hope that in the future the Vietnamese people will have as much freedom as Filipinos. So that's one thing that I found most impressive. Và cái điều mà để nói mà ấn tượng nhất, cái kỷ niệm em sẽ nhớ nhất trong cái năm 2013 này là cái đợt em quay lại Philippines lần thứ hai này. Chắc chắn một điều em không mong là em quay lại Philippines lần thứ hai với cái lý do như thế này. Nhưng mà dù sao đi nữa nó đã xảy ra rồi thì mình chỉ làm sao cho nó tốt nhất thôi. Thì cái kỷ niệm là lúc mà buổi sáng tự nhiên em ngủ dậy, em sau khi thức dậy thì em đọc được thông tin trên mạng là một cơn bão hai giang vừa mới đổ vào đất nước Philippines, vào cái thiệt hại. Thì cái lúc đó là do báo chí thời điểm đó là nói 10.000 người và những cái hình ảnh nó về đất nước Philippines thì nó quá tàn thương. Thì tuy là em chỉ mới qua đây có 15 ngày thôi đợt vừa rồi, nhưng mà chắc chắn một vấn đề là trước đó em cũng đã có tình cảm với cái đất nước Philippines này một chút ít nào đó rồi, còn thêm gì cả. Thì em tỉnh dậy em nói em phải làm một cái điều gì đó, xong em không biết em phải làm gì. Thì xong rồi em cầu nguyện với Chúa là ngày Chúa có muốn làm một cái điều gì đó. Thì trong cái lúc đó thì đương nhiên có thể là mọi người một cái cách cảm nhận, với em là cái tiếng nói trong cái đầu em lúc đó là các con phải làm cái gì đó tại vì người ta đang rất là cần các con. Xong rồi em tự hỏi lại trong đó, nhưng mà con phải làm cái gì con không biết. Xong rồi một cái câu hỏi vang cho em đó là cầu nguyện. Thì sau khi em nghe đó thì em mới cũng kêu gọi một số anh em bạn bè là cái khóa học vừa rồi đi về
đơn nhiên có một số bạn bè thì vì sợ không có dám tham gia với em, thì em tổ chức một cái buổi cầu nguyện, thắp nến cầu nguyện và rồi kêu gọi quyên góp. Nhưng mà em muốn làm cái điều này không phải là theo nghi thức tôn giáo, mà em chỉ muốn làm theo một cái hình thức xã hội dân sự bình thường, là em muốn tổ chức ở công cộng. Em không muốn lợi dụng là nhà thờ để em đủ sức để làm chuyện đó. Xong rồi em mới lên kế hoạch, em thiết kế rồi mua đồ, rồi em mới tổ chức một cái công viên ở công cộng ở Phú Nhuận. Nhưng mà một điều rõ ràng là bên cái cơ quan an ninh nó không cho em làm, tại vì sau em nghĩ là có một cái chuyện đó có thể ai làm được, nhưng mà em làm mà nó không cho, nó đã huy động một lực lượng rất là lớn mà. Nhưng mà cuối cùng là cái điều ấn tượng là tại sao là trong đầu em có câu hỏi đó, có câu trả lời đó. Dạ, cái trong đầu tự nhiên lúc đó em trong đầu em thì lại nghe một câu là con chỉ là con hãy cầu nguyện thôi. Thì khi em đi cầu nguyện, em tổ chức cầu nguyện để làm cái điều đó, thì em mới lên ý tưởng là nói tại sao mình không tổ chức buổi lễ cầu nguyện. Thì cái điều dễ nhất là mình cứ đi tổ chức cầu nguyện rồi. So I mean the most memorable experience was that one day I woke up and I learned about Yolanda, and that was just right after I returned from Manila after 15 days here, and I really then had to pray, and immediately there was an answer in my head. It could be from God or whatever. That was telling me that I need to pray and need to organize a prayer, and so I did. And that's how I organized a prayer, and that's actually how how from Hanoi and Saigon they managed to raise $6,000 for the victims. So yeah, em nói ngắn gọn sau đó tới 2014. Dạ. Cái ước mơ 2014 là gì? Dạ, thì đó, sau khi cái đợt qua đây thì đi làm việc xong rồi, giờ một cái điều bất ngờ nhất là thì như anh hồi mới đề cập tới em là em sẽ đi là gì đi qua bên Mỹ hay là đi qua Thụy Sĩ để làm những cái công tác khác để cổ võ cho nhân quyền Việt Nam. Thì đương nhiên chắc chắn một vấn đề thì em đã nằm trong cái danh sách rồi. Nếu như em đi cái đợt này về thì chắc chắn em sẽ không được quay trở lại Philippines để học cái khóa long term. Thì nếu như vậy thì theo suy nghĩ của em thì em sẽ ở lại đây học theo cái khóa đó và để mà nó tìm hiểu thêm được nhiều thứ và học hỏi nâng cao những cái hiểu biết của mình để mà có một thêm một cái khả năng để mà sau này khi mà trở về là có thể vận động hay là giúp đỡ cho những cái người anh em ở nhà người ta không có cơ hội hoặc là chưa có cái cơ may để được qua đây học, gặp qua để học được những cái điều này, thì dùng những cái kiến thức của em sẽ một cách nào đó em sẽ giúp các bạn và em cũng mong rằng cái đợt tới đây em về thì em sẽ lại được gặp mẹ anh. Okay. All right. And for 2014, what I do hope is that I'm going to be able to go to the U.S. and Geneva as planned to promote for human rights in Vietnam, and then to be able to come back here and work for more. And then upon my return, I'll be able to meet with the public security officers and tell them about what I've done. So that's the wish. Yeah, I hope they will think, and they will have to train you again. Mong là em có bị bắt. Dạ. Không sao, bắt thì cũng không sao. It's okay. Yeah. Và điều em nói là cố gắng trong cái thời gian tới em sẽ cố gắng học tiếng Anh thật tốt để mai mốt cô Jessica hỏi em có biết mà trả lời. And of course, what I do want is that I want to improve my English. So next time, when you question me something, I'll be able to answer to you in English. That would be great. But it's okay that you just keep smiling on me even if like Tốt. Trong lúc này cười gì là đủ rồi. Okay, thank you em. Rồi. Thank you. All right. We have Anne. Do I have to come up there? No, you don't have to. Okay, good, because you were pointing. So 2013 was a very busy year for voice, and I don't think so much has happened that I don't think there's more, there's so many impressions, so I can't really narrow it down to one. But I did a lot of traveling in 2013, and we started up a lot of projects in 2013, and they all left an impression on me. So for 2014, I just hope that those projects will, be accomplished, or will succeed, and we'll be able to tie up some loose ends, and all of our goals will be met for 2014. How many goals do we have? We have a lot of goals. Okay.
All right, thank you. That's it. All right. All right, now, can I just remind everyone nha, là it doesn't have to be with voice, okay? It can be a very personal thing that you most remember. Maybe the And then it experience. can be whatever. It doesn't have to be work. That's Like if say Work is our you want life. to get married, that might be your no, wish. I think last year work was like everything. Okay. Oh, really? Okay. All right. So now we have four ready. Giờ tới ai? Có ai xung phong? Anyone who would like to? I think we finished the 4 word limit. Yeah, exactly. So now it's just open floor. Can we have a Filipino then? Blux. Will you be able to share with us something? Si Blux. You put him on the Looks. spot. Yes. On the spot. Representative Good evening. I think as man exists, we are always we are obliged to know the reason, the true meaning of life at the same time, to appreciate the spirit of unity and the spirit of voluntarism. And I think all of us experience ups and downs, any problems, happiness, circumstances, but particularly here in Philippines, in Cebu. Personally, I would always continue my advocacy, the spirit of voluntarism, to help other people, and also encouraging other people to help us to be recover and be developed again. And for the Voice organization, we hope you guys will always help other people, the Filipino people, and we always thanks for helping us. At the same time, I hope that even though this kind of task is very tiring, but still, we always carry on and help each other. That's it. All right. Thank you. Wish for 20. Có cần phải dịch lại không? Nói chung lại hay là tôi nghĩ rằng là tất cả chúng ta đều có cùng những cái sự chia sẻ, đó là cái sự muốn giúp đỡ lẫn nhau và cái sự volunteerism là sự mình làm từ thiện phi nguyện. Vì vậy tôi chỉ mong rằng là những người phi chúng tôi, đặc biệt ở Cebu và kể cả tôi tôi mong là sẽ tiếp tục tranh đấu cho quyền lợi của những người khác cũng như là giúp đỡ những người khác. Và riêng Voice thì tôi cũng mong là các bạn sẽ tiếp tục giúp đỡ những cái việc làm giúp người phi luật tân cũng như là làm việc những cái việc mà các bạn làm. Alright, thank you. But maybe just to add a little, later on, it's good to have a little bit on your personal, like what's your background, your educational, because if you don't know, Blux is a graduate of hotel and restaurant management and doing volunteer work instead. So. Nếu mà tốt hơn thì trước khi mình nói về cái phần mình nhớ gì hoặc mình muốn làm gì đó thì mình là ai đã nói chút về con người mình là ai, mình học cái gì, có vợ con chưa, con ruột con rơi. So what does Lam do in Vietnam? Lam is an activist. Okay. Mostly protesting against government policies and detention of prisoners. Yeah. All right. Any volunteers? I volunteer. You volunteer? Yes. Amy. Okay. So I just graduated from law school. I don't know if you're recording, but so I just graduated from law school, and so personally, one of my biggest accomplishments for 2013, because it was so traumatic, was passing the bar. Yeah. Because it took 2 months of studying and 3 days of taking that one test, and then finally passing. So that personally was a very happy moment. Yes. Yes. All right. Cái điều mà quan trọng nhất, mà một trong những điều mà tôi cảm thấy tôi đã đạt được trong 2013